Xin chào anh em trong ngành nhôm kính. Hôm nay thì trên kênh máy cắt nhôm Factor tại hội trợ triển lãm Vietbuild 2026, em Linh giới thiệu đến anh em một sản phẩm đang rất là hot, máy cắt nhôm hai đầu thương hiệu nội địa Macy MS550 ngoại tuyến. Đây là một cái dòng sản phẩm nội địa cực kỳ là cao cấp mà đang được rất nhiều anh em trong ngành nhôm kính săn đón và tìm hiểu, với chất lượng ổn định, giá thành hợp lý và đặc biệt là cho anh em nâng cấp máy hay là đầu tư mới thì cực kỳ là xứng đáng đồng tiền anh em nhé. Được tích hợp với tất cả những cái công nghệ hiện đại nhất trên một sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu hiện tại đang có ở trên thị trường, với hệ thống màn hình ngoại tuyến có thể kết nối được tất cả những phần mềm làm cửa hiện có trên thị trường, Opera, Tinker, Trường Phong hay ACT đều có thể tích hợp được hết anh em nhé. Với thiết kế về những cái linh phụ kiện được sử dụng những hàng cực kỳ là cao cấp và chính hãng, giúp sản phẩm chạy với độ ổn định rất cao và được rất nhiều các nhà máy lớn, xưởng lớn, công ty lớn đang sử dụng và hoạt động với khối lượng công trình rất là lớn, hoạt động full công suất anh em ạ. Máy này sẽ được sử dụng với hệ thống lưỡi cắt là 550 kim cương chính hãng Philips và chạy trên hệ thống động cơ motor vuông 4 kW trên một đầu anh em nhé. Hai đầu máy sẽ được thiết kế trên được đỡ trên hệ thống bệ đúc 100% là gang đúc, giúp được quay CNC và được kiểm tra cực kỳ là kỹ lưỡng và khắt khe về quá trình sản xuất của nhà máy trước khi xuất xưởng anh em ạ. Cho nên máy sẽ có cái độ chính xác rất cao và ổn định. Về hệ sinh thái của thương hiệu máy cắt nhôm Macy thì sẽ giúp cho sản phẩm được ổn định hơn và sẽ có cái tính chính xác trong quá trình lâu dài anh em sử dụng. Những hệ nhôm bản lớn, hệ nhôm cao cấp hiện tại ở trên thị trường, máy hoàn toàn có thể cắt được hết và cắt kít đẹp, bao chất lượng cho anh em. Với hệ thống giá đỡ phôi ở dọc trên thân máy thì giúp anh em có thể xử lý và đỡ những cái thanh phôi gọn gàng hơn đấy và tiện lợi hơn. Hệ thống đường dây di chuyển sẽ được sử dụng, đó là hệ thống dây vuông mang cá, giúp cho sản phẩm sẽ được có cái tính ổn định và chính xác nhất. Ở phía dưới đường dây sẽ được thiết kế là một hệ thống tấm thép dày 1 phân được quay CNC cực kỳ chính xác, giúp cho sản phẩm có cái độ cân bằng và góc cắt máy sẽ là chính xác nhất anh em ạ. Đấy, hệ thống piston sẽ được sử dụng, đó là piston đúc đặc, hàng nội địa, hàng rất là xịn sò anh em ạ, không phải giống như piston giống như của những cái hàng máy cỏ đâu anh em nhá. Piston đúc này đấy, chạy ra chạy vào cực kỳ là mượt mà và êm ái, ổn định lâu dài. Anh em có thể kẹp được những cái hệ nhôm bản to bản nhỏ cực kỳ chắc chắn và ổn định. Anh em có thể thấy với đầu máy số 2 thì máy sẽ được thiết kế động cơ di chuyển đầu máy, đó là động cơ servo motor, giúp cho sản phẩm chạy một cách êm ái, mượt mà, điều chỉnh được tốc độ và độ chính xác là cao nhất anh em nhé. Về hệ thống động cơ di chuyển bằng servo thì đây là một cái công nghệ tốt nhất trên một sản phẩm máy cơ khí rồi anh em ạ. Với giá thành chưa tới 200 triệu, một sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu nội địa ngoại tuyến cao cấp chất lượng tuyệt đối như thế này thì đây là một sản phẩm cực kỳ đáng đầu tư cho anh em trong ngành nhôm kính. Đấy, nếu mà anh em cần biết thêm chi tiết và tư vấn kỹ hơn về sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu nội địa Macy 550 ngoại tuyến thì có thể liên hệ với em Linh 093 656 9992. Ngoài ra có thể đến trải nghiệm thực tế và cắt thép chỉ nhôm tại công ty cổ phần xuất nhập khẩu Denmark. Ở miền Bắc là gần bến xe Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội. Khu vực phía Nam là gần trường Đại học Nông Lâm, khu phố 5, Linh Trung, Đức. Xin cảm ơn anh em đã theo dõi video của em Linh trên kênh máy cắt nhôm Factor. Xin chào và hẹn gặp lại. Genma, chất lượng là sứ mệnh.